Anh phải ăn cái đầu này này, không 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 có là nó cắn vào lưỡi ấy. Anh phải ăn cái đầu đuôi này. Đuôi á, ăn cái đuôi á. Đi đường khác đi, cứ từ từ ngồi cứ. Nó cắn đấy. Anh phải ăn cái đầu này. Ăn nha. Tôi ăn đùa, cháu ăn đùa. Survive in game mà. Dài quá. Mẹ nó vẫn còn sống kìa. Ok, bây giờ mới quay. Ôi ơi. Chơi hai lần nhá. Quá ghê, rồi. Ông này cũng còn dã man hơn mình. Ai ơi. Cái đầu rồi. Ông vứt cái đầu rồi, ông ăn cả đầu à? Quá. Wow. Kinh.